Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 61, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Tiêu Viêm lặng lẽ tu luyện khôi phục thương thế sau trận chiến lúc trước. Tuy nhiên, đang trong lúc anh ấy tu luyện thì bất ngờ từ phía xa xuất hiện hai tên áo đen bịt mặt lao tới công kích. Và rất nhanh, Tiêu Viêm đã phát hiện ra, đúng vào khoảnh khắc khi hai thanh kiếm chuẩn bị chạm tới người thì thân thể Tiêu Viêm khẽ động. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã né tránh thành công, đồng thời hai mũi kiếm. Thân thể xoay vòng trên không, Tiêu Viêm liền tung cước đá văng hai tên kia ra. Sau đó, ánh mắt mang theo cỗ năng lượng nóng cháy bạo phát, Tiêu Viêm liền dùng hỏa diễm thiêu đốt trái tim hai tên bịt mặt. Xong xuôi, anh ấy liền tung quyền trấn bay hai tên kia về phía sau. Cuối cùng, lấy cỗ uy áp mạnh mẽ đè ép, Tiêu Viêm không cho hai người này nhúc nhích. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa, Tiêu Lệ cùng Tiêu Đỉnh lại xuất hiện, nói Tiêu Viêm dừng tay. Hai vị sát thủ này đều là người do Tiêu Lệ đào tạo. Nghe vậy, Tiêu Viêm ánh mắt liền giãn ra, có những người này bảo vệ ở đây, ít nhất Tiêu phủ sẽ không gặp phải nguy hiểm bất ngờ. Còn Tiêu Lệ, vừa khi đi tới, anh ấy đã vỗ vai Tiêu Viêm và nói: "Tam đệ, nếu ngươi không trở về, ta còn định nhờ Hải lão đi tìm ngươi đấy." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười, hướng ánh mắt về phía Tiêu Đỉnh, thanh âm đã liềm vang lên nói: "Đại ca, ngày mai có thể mời Pháp Mã hội trưởng cùng mấy tộc trưởng của các đại gia tộc đến đây không? Giờ chính là lúc thành lập thế lực bảo vệ Tiêu gia ta." "Thương thế của đệ đã khỏi hẳn rồi sao?" "Đã khỏi hẳn. Lần này ta sẽ khiến Tiêu gia vượt xa Vân Lam Tông, trở thành chúa tể tại Gia Mã Đế quốc. Phụ thân, ta nhất định sẽ hoàn thành ý nguyện của người." Dứt lời, Tiêu Viêm liền hướng ánh mắt lạnh lùng hướng về phương xa. Màn đêm cứ thế qua đi. Ngày hôm sau, khi ánh mặt trời ấm áp bao phủ toàn đế đô, ở trong một căn phòng lớn, rất nhanh, rất nhiều vị cường giả đã tề tựu, ở chính giữa chính là thân hình của Tiêu Viêm. Nhìn mọi người một lượt, thanh âm Tiêu Viêm đã liềm vang lên nói: "Nếu tất cả mọi người đã đến đông đủ, vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu nói vào việc chính sự. Hiện giờ, Vân Lam Tông đã bị hủy diệt, thế nên địa vị của Gia Mã Đế quốc tại Tây Bắc Đại Lục sẽ giảm xuống, các vị ở đây sẽ không muốn nhìn tình cảnh này chứ?" Nói như vậy, chư vị cũng hiểu ta muốn gì. Hiện giờ, Vân Lam Tông đã giải tán, như vậy ta Tiêu Viêm cũng phải thành lập một thế lực mạnh hơn. Ý của ngươi là đem mấy đại gia tộc chúng ta hợp lại thành một thế lực mới. Cái này hãy để ta nói rõ, ý của Tam đệ là muốn mời mọi người cùng nhau gia nhập kiến tạo nên một cái liên minh. Liên minh này sẽ là tổng hợp của toàn bộ những gia tộc mạnh nhất. Sau khi hình thành, tam đại gia tộc tất nhiên sẽ mạnh mẽ hơn so với trước đây rất nhiều. Vậy nếu như gia nhập liên minh, chúng ta cần phải trả giá những gì? Sau khi gia nhập liên minh, không thể làm việc vì lợi ích của gia tộc mình mà phải đem lợi ích của liên minh đặt lên hàng đầu, giữ gìn lợi ích chung của liên minh. Chư vị, liên minh không phải của riêng ai, chúng ta sẽ thiết lập hội đồng trưởng lão, làm nơi đưa ra những quyết sách tối cao, minh chủ cũng chỉ có thể nghe theo. Gia tộc Mễ Đặc Nhĩ của ta không có ý kiến gì, cái gọi là đệ nhất trưởng lão viện, vậy hãy để lão phu đảm đương đi. Nếu Hải lão cũng đồng ý, Mộc gia ta đây cũng đồng ý gia nhập liên minh, hy vọng sau này Tiêu Viêm tiên sinh có thể đối xử công bằng với Mộc gia ta. Gia nhập liên minh đều trở thành người một nhà, ai dám động đến Mộc gia thì trước hết hãy hỏi xem Tiêu Viêm ta có đồng ý không đã. Một khi đã như vậy, Nạp Lan gia tộc ta cũng đã đồng ý gia nhập. Pháp Mã hội trưởng, không biết ngài có ý kiến gì không? Tiêu Viêm tiểu hữu, luyện dược sư công hội chúng ta không giống gia tộc, luyện dược sư công hội không thể đại biểu cho cá nhân từng người. Pháp Mã hội trưởng, một khi luyện dược sư công hội gia nhập liên minh, như vậy tất cả tiêu hao của luyện dược sư công hội đều là do liên minh duy trì. Chỉ cần Pháp Mã hội trưởng cho phép, Tiêu Viêm tin tưởng sẽ làm cho tuyệt đại bộ phận an tâm gia nhập liên minh. Việc này ta không làm chủ được, phải trở về cùng một số trưởng lão trao đổi mới có thể hạ quyết định. Pháp Mã hội trưởng, không biết hiện giờ luyện dược sư công hội có được bao nhiêu ngũ phẩm luyện dược sư? Không cao hơn 5 vị. Thế nhưng ta gần đây cảm nhận được có lẽ không lâu nữa mình sẽ đạt tới lục phẩm. Pháp Mã hội trưởng thật đúng là có tin tưởng đạt tới lục phẩm sao? Chỉ cần gia nhập liên minh, Tiêu Viêm ta hứa trong 10 năm tại công hội ngũ phẩm luyện dược sư sẽ là 10 người mà ngài cũng bước vào lục phẩm. Tiêu Viêm tiểu hữu, lời này của ngươi mặc dù làm cho ta cực kỳ động lòng, mà ngươi thấy điều này không khỏi có một chút không thực tế sao? Ta 13 tuổi tiếp xúc luyện đan, hiện giờ chỉ 7 năm thời gian đã đạt tới lục phẩm, bằng chứng này có thể được chấp nhận chứ? Nếu Tiêu Viêm tiểu hữu có thể làm như vậy, lão phu sẽ đem toàn bộ nghiệp đoàn nhét vào trong liên minh. Chúc mừng Tiêu Viêm tiểu hữu đem luyện dược sư công hội hợp nhất cùng liên minh. Nói vậy, tiềm lực liên minh này sẽ không thể đánh giá được rồi. Tam đại gia tộc chỉ cần ngày sau vì liên minh mà tận tâm tận lực, nhất định ta sẽ bồi dưỡng ra 3 vị đấu hoàng, thậm chí là nhiều hơn. Tiêu Viêm tiểu hữu, không biết nếu hoàng thất gia nhập vào liên minh này, liệu trong vài năm có thể xuất ra vài vị đấu hoàng cường giả? Sa lão có ý niệm này, Tiêu Viêm tự nhiên là hoan nghênh, chỉ cần có người có tiềm lực, ta nhất định sẽ bồi dưỡng. Nếu liên minh đã thành công, vậy không biết có thể gọi là...
Tên liên minh của chúng ta chỉ có 2 chữ, Viêm Minh. Tên rất hay, ngày sau địa vị Viêm Minh này chỉ sợ sẽ vượt qua rất xa Vân Lam Tông. Tiêu Viêm dĩ nhiên đem hết khả năng. Nếu liên minh đã thành lập, vậy chúng ta cần một vị minh chủ. Xem ra, chức vị này không phải Tiêu Viêm tiểu hữu thì không còn ai. Viêm Minh không phải Tiêu Viêm một mình sở hữu, thành tựu sau này còn phải dựa vào chư vị nguyên lão đang ngồi ở đây. Nghe vậy, mọi người vui mừng, nét cười cười hiện lên trên khuôn mặt. Nhất thời, thanh âm Tiêu Đỉnh đã liềm vang lên nói: hôm nay liên minh đại thành, tính ra là một đại sự, vì Viêm Minh mọi người cùng uống một ly nào. Ha ha, uống. Lời vừa dứt, Tiêu Đỉnh cùng tất cả mọi người liền cầm chén rượu trong tay hướng về Tiêu Viêm chúc mừng, khí thế ngút trời liền hiện ra. Cứ thế, Viêm Minh được thành lập trong niềm hân hoan của mọi người. Khi màn đêm qua đi, ngày hôm sau, khi bình minh ló dạng, bóng dáng Tiêu Viêm bất chợt xuất hiện, ánh mắt đang nhìn về xa xăm. Lúc này, anh ấy đang cùng hai vị nhị ca và đại ca của mình trao đổi về một số việc ở trong liên minh, bởi vậy cần có một số việc phải sắp xếp. Thế nhưng, đúng vào lúc anh ấy đang trầm tư thì ở phía xa, Mỹ Đỗ Toa cùng Tử Nghiên lại đột ngột xuất hiện phía sau. Cảm nhận được khí tức của Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm cũng liền quay đầu lại. Thấy vậy, Tử Nghiên nhanh nhẩu nhìn Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm, ngươi đây rồi, cấp cho ta viên thuốc sớm đi, ngươi hiện giờ thương thế tốt lắm, hãy mau luyện chế cho ta. Được rồi, đợi lát nữa ta sẽ bắt đầu luyện chế cho ngươi ha, tiểu gia hỏa này quá tham lam đi. Ngươi phải nhanh lên một chút, ta cảm giác được mình tựa hồ đang trở nên mạnh mẽ hơn, phải cần đến năng lượng thực sự khổng lồ. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Mỹ Đỗ Toa đều ngẩn người ra, chợt đánh mắt lộ ra một tia kỳ quang, nhìn Tử Nghiên đang bao phủ bởi ánh tím nồng đậm. Một lát sau, hai người liếc mắt lẫn nhau, kinh dị nói: hình như là muốn tấn giai. Lời nói vừa dứt, cả hai đồng thời đặt tay lên người Tử Nghiên. Thấy vậy, huynh đệ Tiêu Đỉnh cũng đi tới, còn Tử Nghiên nàng vẫn lém lỉnh mặc kệ mọi người đang nhìn mình. Cuối cùng, sau một hồi suy đoán, Tiêu Viêm thanh âm vang lên nói: yên tâm, cần bao nhiêu năng lượng ta cũng sẽ giúp nàng có được. Tiểu gia hỏa này đã đi theo ta từ trong nội địa chạy ra, cũng không thể để cho nàng có bất kỳ tổn thương nào. Tiểu gia hỏa này cùng ta rất thân thiết, nếu ngươi để nàng có tổn thương gì, ta sẽ lột da ngươi. Ngươi nhớ không, thêm 1-2 tháng thời gian nữa thì ước định 1 năm kia của chúng ta cũng đã tới rồi. Ngươi biết không, một khi tan vào phục hồn đan, ngươi sẽ là người đầu tiên bỏ mạng trong tay ta. Ngươi đừng nghĩ rằng bằng vào thực lực hiện tại của ngươi có thể cùng ta chống lại. Ta đây tự nhiên biết rõ, ước định nhất định ta sẽ thực hiện. Nhìn ngươi tìm kiếm dược liệu khắp nơi, chẳng lẽ ta còn có thể không để ý sao? Những dược liệu ta tìm đều bị Tử Nghiên ăn sạch sẽ. Ngươi nếu muốn có đan dược, trực tiếp nói với ta là được, ta có thể cho ngươi cái khác. Đương nhiên, đừng tưởng rằng bổn vương tâm ý đã thay đổi mà chỉ muốn cho ngươi sống lâu thêm một khoảng thời gian nữa thôi. Dứt lời, Mỹ Đỗ Toa liền xoay người cùng Tử Nghiên rời đi. Đến đây thì hết tập 61/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.